Okay, time for physics. What's the question? $500 something, right? Sorry? 541. Okay, 541. Physics. Which of the following statements are correct? Những câu nào sau đây là đúng? Number one, electrical insulators are usually metal, for example, copper. You know what insulate, right? To insulate. To insulate means to prevent either noise, heat, water, electricity, and so on to pass through. Đệm tức là sao? Đệm tức là nó ngăn ngừa một trong mấy cái này nó băng qua được. Ví dụ đệm là insulator. So basically insulator prevents the electricity, right? Insulator nó phải ngăn ngừa điện, cách điện. Electrical insulators are usually metal, for example copper. So it means these material prevent electricity. Does copper prevent electricity? Đồng có ngăn điện không? It's actually conduct electricity, not insulate. So actually it conduct. Nó dẫn điện thì đúng hơn nha. So basically number one is wrong. Số 1 là sai nè. Number two, the flow of charge through electrical insulators are extremely low. Cái dòng điện tích đi qua cái cái đồ mà cách điện á thì cực kỳ là thấp. Dòng điện tích đi qua những thứ cách điện thì cực kỳ thấp. True, because insulator they have a very high resistance, right? Nó có một cái điện trở rất là cao. High resistance mean it resists the flow a lot. Tức là nó sẽ kháng lại cái dòng chảy rất nhiều. So the flow of charge through insulators is extremely low. True. Number two is good. Cho nên cái dòng điện tích đi qua nó phải cực kỳ nhỏ. Number two is good. Number three. Electrical insulators can be charged by rubbing them together. Rubbing them together. Mấy cái insulator, mấy cái đồ cách điện á, có thể được tích điện bằng cách mà quẹt nó lên nhau hoặc là chà sát nó lên nhau. Like for example, plastic. If I rub them together, does it gonna decharge? Nó có tích điện không? Maybe, true. Because remember, paper, right? Paper is an insulator. But when you rub it on the table, which is also an insulator, it becomes charged. And you can use the paper to attract dust. Cái giấy á, nó vốn là một cái chất cách điện. Cái mặt bàn là giấy cách điện luôn. Nhưng mặt bàn cũng là vật cách điện. Mình chà cái giấy lên mặt bàn, một thời gian cái giấy nó bị tích điện, thì có thể dùng mặt giấy đó để mà nó hút bụi được. Nhưng mà nó yếu lắm. It's actually quite weak. So number three is it's true. What's the answer? Okay, check please. Today my phone is new, but my hair is not. Okay. Okay. I'm sorry. Okay. Now, the following information is needed for question 542 and 543. Phải xài hai cái ý này, phải xài trong câu 542, 543 nè.
The graph below represents a car's movement. At t equal to 0, the car's displacement was 0 meter. Tức là mình phải xài cái graph này cho cả hai câu 542, 543 luôn nha. So we have to use this graph for both question 542 and 543. Ở T bằng 0, cái khoảng cách hay là cái quãng đường của xe này nó là 0 mét. Which of following statement is not true? Okay, let me just redraw it. Time second, velocity, meter per second, and this is okay. So which one of the statement is not true? Câu này sai lệch không có đúng nè. Number one, the car's reversing after t equal to 30 seconds. Cái xe nó đang đi ngược chiều lại sau khi t bằng 30. Đang đi ngược chiều lại sau t bằng 30. So at t equal to 30, it's actually still moving at the same velocity, right? Until here. So I don't think it's reversing, right? If it reverses, it has to stop. So this velocity will drop down and then go back again, right? Nếu mà nó reverse thì em phải ngừng lại, xong rồi em mới quay xe, em mới bấm ga đi tới được nữa, đúng không? Because if you reverse, you have to stop a bit and then go back and then so it should be like going down and then going up again. So one is, I don't think it's right. Number one is not true, right? You have to find a not true one. Number two, the car moves with constant acceleration from t equal to 0 to t equal to 10. Cái xe di chuyển với một cái gia tốc mà không đổi từ t bằng 0 đến t bằng 10. Gia tốc. So acceleration, gia tốc. Gia tốc là gì? Là độ thay đổi của vận tốc theo thời gian. So basically acceleration is just the change in velocity over time. The change in velocity over time, right? So what happens here? From t0 to t10, 0 to t10, you see, velocity is constantly moving up, right? Từ 0 cho đến 10 nè, các em có thể thấy được cái vận tốc nó lên rất là đều, đúng không? Vận tốc lên đều như vậy chứng tỏ là cái gia tốc nó đều đặn. If the velocity is going up like a line like this, it means that the acceleration is constant, right? Chỗ này là gia tốc bằng 0 là tại vì vận tốc không đổi. Here acceleration is 0 because velocity doesn't change. But here it's going up constantly. So number two is, it's true, but you cannot choose number two. Not true nhưng mình không được chọn câu 2. Tại vì chọn câu not true rồi. Number three, the car moves with constant speed from t equal to 10 to t equal to 30. Từ 10 đến 30 nó di chuyển tốc độ mà không đổi. So from 10 to 30, I think this one is like 10. Cái hình nó hơi kỳ kỳ. I think the picture here is just weird. A little bit weird, yeah. Cái xe di chuyển với tốc độ không đổi từ T10 đến T30. It's true. So it's one only, right? A, can you check please? A, very good. 5, 4, 3. You have to use the same thing too.
Calculate distance traveled by the car. Tính toán khoảng cách được đi bởi cái xe hơi này. You have to calculate distance traveled by the car then. So all of these parts, okay? Tất cả cái phần này hết. Nhưng mà cái vấn đề là cái con số này nó lại hơi bị lệch so với lại cái hình. It sounds weird, right? These numbers are just weird. I think it's like this. But number 40 is actually there, I think. Cái hình chắc là nó bị lộn, nó bị lệch á. Hình như số 40 nằm ở đây mới đúng nè. I think the number 40 is actually there. And 30 is actually there. Nếu mà làm như vậy nó make sense hơn với câu hỏi. If you do this one, it's 30 there and then 40 there. It makes sense with the question, last question. Okay, please calculate the distance. Ba đoạn luôn. Interesting. Nó không có cho vận tốc số tính được rồi. They do not give you anything like velocity. How can you calculate distance, right? Interesting. Okay, this is weird. Because the question doesn't give you anything else. Không biết được làm sao mà tính được này trời. It's weird. I think something is wrong with the question. Okay, let's move on to 544, okay? Kỳ vậy đó. Okay, a 1,000-kilogram rocket is launched during a thunderstorm and reaches a constant velocity 30 seconds after launch. Suddenly, a strong gust of wind acts on it for 5 seconds with a force of 10,000 Newton in the direction of movement. They ask what is the resulting change in velocity. Một cái hỏa tiễn tên lửa 1.000 kg được phóng lên trong một cái cơn bão tố và nó đạt được đến cái vận tốc mà đều đặn là 30 giây, mà đạt được cái vận tốc mà đều đặn, độ tốc không đổi 30 giây sau khi phóng. Bất thình lình một cái ngọn gió mạnh tác động lên nó 5 giây trong vòng 5 giây với một cái lực là 10.000 Newton trong đi theo kịp cái chiều chuyển động luôn nha. In the direction of movement means like if the rockets move this way, the wind actually move this way as well. Thuận chiều với chuyển động luôn. In the direction of movement. So So it's a 1,000-kilogram rocket. Reach a constant velocity. Okay, so this one is 0. V equal to 0 meter per second. But after 30 seconds, after second, V is constant. Sau 30 giây vận tốc nó không đổi. And of course, G equal to 9.8 meter per second square. And then the wind acts on it for 5 seconds. The wind acts on it for 5 seconds. And in the 10,000 Newton. In the direction of movement.
Okay, so you have to see what's the resulting change in velocity, please. Có thời gian rồi nè, có gia tốc rồi nè, có vận tốc đầu tiên rồi nè. I think it's better to find a V here, right? It's better to find a V of the rockets before the wind hits it. Vận tốc của cái rocket trước khi mà cái gió nó đập vào nó. I think it's better to find a V here before you can find a V2, right? So you have the formula V1 square minus V0 square equal to 2AS or GS, right? But you don't know S. Let's try to find a formula that does not depend on the displacement, okay? Kiếm cái công thức nào không phụ thuộc vào quãng đường đi. So it's actually V1 equal to V0 plus AT or GT, right? Just simple like this. So V1 equal to V0 at launch it's 0. Lúc phóng thì 0 mét trên giây. G it's 9.8 meter per second square. T it's 30 seconds. What's the run? Can you? Cái này cỡ khoảng 300 á. It's about 300. 294? 294 meter per second. Okay, we got V1. Bây giờ có V1 rồi đó. Okay, we have alright, so we have this one 10,000 Newton. Muốn kiếm được cái V2 này mình phải làm sao để mà mình tính được cái sự mình phải làm sao mà mình không đi qua quãng đường được, phải tính được cái gia tốc mới của nó và cái t mới. Cái gia tốc mới cái t là 5 mà. Đúng không? So in order to find V2, apply the same formula. We have to find we have the V1 already. To find V2, we have to find a new acceleration because t is 5 seconds already, right? Isn't it? So again? Gia tốc mới, thì gia tốc mới nó phải bằng vận tốc mới nó phải bằng vận tốc cũ cộng cái gia tốc mới của cái hỏa tiễn này nhân cho 5 cái giây mà cái gió nó ác lên. So the new velocity of the rocket must be equal to the old velocity plus acceleration, new acceleration times 5 seconds, right? Isn't it? Okay, so you have to find the A somehow. However, at this point, the acceleration of the rocket, it's how many? Anyway, so we have 1,000 kilograms. It's moving up with the force of the rocket, okay? Please keep silent, I need to focus. Anyway, nó phải tính mấy cái nữa lận, phải tính làm sao mà tính đến cái lực của cái này, trọng lực kéo xuống, xong cái này nó lên, cái này nữa. What do you think?
I think we're going the right way. Okay, I think. Okay, at this point, the acceleration at point 1, okay? Gia tốc của cái này ở cái điểm 1 nó sẽ bằng là gì? It will be v1 minus v0 divided by t. But it's exactly the g, isn't it? Sorry? It's exactly the g. So something's wrong with this one, I think. Let's just say that there's a gravity acting on the rocket, but then it's still moving up. Nó có một cái trọng lực tác động lên nó. Đương nhiên này. I think something wrong with the way I do this one here. Có gì đó sai ngay từ đây rồi, I think. Okay, what is their way? Can you check it, please? Moment, please. 5, 4, 5, 4, 4. Force MMA. So they said that using equation force equal to ma, where the unknown acceleration, we don't know exactly acceleration, but we know mass, equal to change in velocity over time. So basically m equal v1 v0 divided by time. So F equal to 10,000, we know it. Mass is 1,000 kilograms, change in time in 5 seconds. So this is 10,000. This one is 1,000. T is 5 seconds. And change in velocity. Change in velocity. So basically, change in velocity, it's about 50 meters per second. Is that simple? Đơn thuần vậy thôi hả? Sometimes I feel like it's just weird. Okay, change in velocity. Nó còn không kêu là tính cái velocity của cái gì luôn, nó chỉ kêu là change thôi. They don't even count the v1, v2, whatever. It's just change velocity. Thì nếu mà gia tốc thì bằng độ thay đổi vận tốc với thời gian. Acceleration is the change velocity by time, so okay, I get it. Okay, 50. Okay, 5, 4, 5. A 0.5 ton of 500 kilograms, 500 kg, tức là nửa tấn. A 0.5 ton crane lifts a 0.01 ton wardrobe by 100 centimeter in 5,000 milliseconds, or in other words, 5 seconds. 5.000 millisecond tức là 5 giây. Viết theo kiểu mà đánh đố nhau ghê. Calculate the average power developed by the crane, take g equal to 10 meter per second square. Bây giờ nó kêu là một cái crane, một cái cần cẩu. So a crane – 0.5 ton or 500 kilograms lift a 0.01 ton means like 10 kg. Wait. Yeah. 10 kg. So wardrobe is about 10 kilograms. .01 ton means 10 kilograms.
0,01 tấn thì tức là 10 kg. By 100 centimeter, which means 1 meter, right? In 5 seconds. You have to calculate the average power developed by the crane. Mình phải tính được cái công suất trung bình mà được sử dụng, được tạo ra bởi cái crane này. Cho G bằng 10 đi. So you know power is what? Power is actually work done over time, right? Công suất là bằng công chia cho một đơn vị thời gian, right? Công suất thì bằng công chia thời gian. Power is work done over time, but work is actually displacement times công thì bằng là gì? F nhân D đúng không? Like force times displacement. Displacement we have 1 meter times 5 seconds, but F, you need to find F. What is F? F is actually MA, right? F is MA, mass times acceleration. You know the mass already, but we need to find A though. What do you think? We need to find A somehow. Is A the G? Yes, it's the G. It's the G. Because it's the G that pulls it down, so just G then. So basically 1 meter times M is 10 kilograms. G is 10. T is 5 seconds. So is it 100 divided by 2? Is it 20? Is it 20 watt? Can you check D, please? It is. Okay, this is the answer. Cho nó cho cái 0.5 tấn là để chơi ha, để mà tung hỏa màu ha. They give you like 0.5 ton for the crane. Is actually useless. And just to confuse you. Question 546. A 20-volt battery is connected to a circuit consisting of a 1 ohm and 2 ohm resistor in parallel. You have to calculate the overall current of the circuit. Bây giờ một cái pin 20V được kết nối với lại một cái mạch điện bao gồm là một cái điện trở là 1 ohm nè và một cái điện trở 2 ohm mà song song với nhau. So in parallel. So it means like this. So you have a resistor 2 and a resistor 1 here in parallel. Nó song song với nhau nha. And then you have a battery. There you go. It's a switch, nên là cái switch công tắc. It's a battery. It is 20-volt battery. 1 ohm and 2 ohm resistor in parallel. Calculate overall current of circuit. It should be easy. Should be easy. So how do you have to calculate the resistance of the whole thing, right? So basically, what's the formula? For parallel, 1 over R equal to 1 over R1 plus 1 over R2, right? Because this one is for parallel circuit. Parallel circuit. Mạch song song thì là nó một chia cái này, nhưng mà mạch nối tiếp là hai cái nó cộng nhau thôi.
like for continuous circuit, it's just R1 plus R2 equal to R. But for parallel, 1 over R equal to 1 over R1 plus 1 over R2. So 1 over R equal to so 3 over 2, isn't it? So R equal to 2 over 3 ohm. So I is V is 20 divided by R is 2 divided by 3 is actually 20 times 3 divided by 2, right? Is equal to 30 ampere, right? 30 ampere, isn't it? Is it E? It is. Question 547. Tốn bản ghê quá. This question actually takes up a lot of whiteboard space. Question 547. Which of the following statements is correct? Những câu nào sau đây là đúng nè. A. The speed of light changes when it enters water. Tốc độ ánh sáng thay đổi khi mà nó thâm nhập vào nước, nó đi vào nước. It can change, it can decrease or increase. Yeah, that's what it means by changing. Are you sure? The speed of light, what is the speed of light? C equal to 300.000 km một giây. 300,000 km per second. 300,000 km per second. Does it changes when it leaves or enter water? In different environment, of course, things move faster or slower. It's true. Trong những môi trường khác nhau thì đương nhiên là mọi thứ sẽ di chuyển theo cái vận tốc khác nhau. So let's say A and B is correct, okay? So E must be right. Nếu A và B đúng, tất thì câu E chắc chắn phải sẽ đúng rồi. Câu C. The direction of light changes when it enters or leaves water. Cái chiều của ánh sáng có thay đổi khi nó đi vào nước và ra khỏi nước không? It does. Because remember, this is air, this is water. When it enters, it might just, the direction actually changes, right? This is called refraction, thành từ khúc xạ. Đây là hiện tượng khúc xạ, refraction. Còn reflection, so this one is actually reflection. Phản chiếu. This is reflection, but this is refraction because the angle. Góc nào quên mất tiêu rồi. I forgot what angle. It must be this one, right? Because these angles are different. Khúc xạ còn này phản xạ. Okay, so the direction of light changes when it leaves and enters water. So is it E? It is E. Very good. Okay, question 548. Let me just erase the board now. Okay, question 548.
In a parallel circuit, a 60-volt battery is connected to two branches. Branch A contains 6 identical 5-ohm resistors, and branch B contains 2 identical 10-ohm resistors. You have to calculate the current in branches A and B. Trong một cái mạch song song nha, một cái mạch song song, một cái cục pin 60V được kết nối với hai cái mạch. So let's just say that this is battery. ...60-volt battery is connected to branches. Branches A contains, this is branches A, okay? Branch A. Này nhánh A, này nhánh B nè. 6 identical 5-ohm resistors. So it's just 5-ohm. Five ohm, 6 of them, right? 5 ohm and 5 ohm. And branch B contain what? Branch B contain 2 identical 10-ohm resistors. You have to calculate the current in branch A and branch B. So I in 1 and I in 2. Yeah, you have to calculate that. The same thing like the last question. Yes, because here these 6 resistors are in continuous circuit. So R1 is actually 5 times 6. So all of the 5 combined together. So you have 30 ohm. R2 is also in continuous circuit in here. Nó cũng là mạch nối tiếp ở đây luôn. So it's 20 ohm together. So I1 is, and remember, these branch 1 and branch A and branch B are parallel. So it means the voltage for branch A equal to the voltage for branch B, right? Hiệu điện thế cho branch A nó sẽ bằng hiệu điện thế cho branch B, tại vì song song mà. So V1 divided by R1. So this one is also 60 as well. Divided by 30, so this should be 2 ampere. I2. So V2 is also the same, 60. R2, it's 20, so it's got 3 ampere. Can you check, please? Is it C? Correct. Very good. Question 549. Calculate the voltage of an electrical circuit. Oh. Calculate the voltage of an electrical circuit that has a power output of what the. This is 50 billion. What is NW? Is it nano what? You kidding me? Nano, right? Is it N and nano? What? Moment. So 50 billion nanowatt. So 50 billion nanowatt. Nano is basically 10 to the power minus 9, right? 11 trừ 9. Nano is 10 to the power minus 9 watt.
And this one is how many zero? 3, 6, 9, 10. So it's gonna be 10. So 10 minus 9 is 1. So it's gonna be 50 watt, right? This is such a bad way to trick people. Okay. Nó là làm khó học sinh. To make life so difficult for students. Thank you. Okay. Sorry? Oh yes. Current is 0.000000004 gigampere. Gigampere. Okay. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte. So kilo is 10 to the power of 3, mega is 10 to the power of 6, right? So giga 10 to number 9, very good. This one is 10 to the power of 9 ampere, and this one is going backward this way. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, right? Isn't it? Isn't it? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and then 9. So minus 9. So this one is it's actually 4 ampere. Oh my god. It's okay. You have to calculate the voltage of that circuit, okay? This is the power, this is the current. So you know power equal to V times I, right? So voltage equal to multiplied by I, which is 50 watt divided by 4 ampere, you get 12.5 volts, right? But which one? You're kidding me. All the answers are just... Okay, answer A. Đúng là phí phạm thời gian luôn á. It's like a waste of time. Answer A is 125 gigavolt. You're kidding me. You're kidding me. Seriously. Gigavolt, giga is 10 to the power 9. And this one? More. So 2. So 1.25 times 10 to the power minus 2. So it's actually 7 volt. It's not, right? It's not. Answer B. Such a waste of time. Hello. .0125 megavolt. You know it's not gonna be, because mega is 1,000 times less than this one, right? Mega nó nhỏ hơn cái này là 1.000 lần. So it should be 1.27 times 10 to 4, which is not this one. Of course, it's not. So B is not right. C. Kilovolt. Oh, at least kilo. Kilovolt means like 1, 2, 3. So it's gonna be 12.5 volt. Perfect. We found the answer. C. Okay, I don't want to go to D or E, okay? Không muốn đi vô D và E đâu. Tốn thời gian lắm luôn. What a time waster. Now, 550. Which of the following statements about radioactive decay is correct?
phân rã phóng xạ. Cái nào sau đây về phân rã phóng xạ là đúng? You just have to remember. Okay, fine. Byte, kilobyte, megabyte, gigabyte. Okay. So let's just remember. Okay. Meter, millimeter, micrometer, nanometer, picometer. Just have to remember that. Listen, there's a lot of skill required to become a doctor, okay? You have to max out on 4 skills, on all skills. Mình phải gọi là đầy hết nguyên cây trong tất cả kỹ năng để trở thành một bác sĩ. Well, it's how it is. Question 550. Những câu này sau đây là đúng về cái sự phân rã phóng xạ. Which following statements about radioactive decay is correct? A. Radioactive decay is highly predictable. Sự phân rã phóng xạ thì là rất là dễ đoán. Highly predictable, it means it's very easy to predict. Có dễ đoán không? So does it mean like you know exactly what's gonna become? Mình biết chính xác được là nó phân rã thành cái gì không? It's quite unpredictable because you don't know exactly what the element will split to become what, right? So A is incorrect. B. An unstable element will continue to decay until it reaches a stable nuclear configuration. Một cái nguyên tố không bền nó sẽ tiếp tục nó phân rã cho đến khi nó đạt được một cái cấu hình nguyên tử bền. It sounds true, right? It sounds true because if it's unstable, it will continue to break until it becomes something stable. Nó unstable, nó tiếp tục nó phá rỡ ra, nó tạo một cái gì đó nó bền thì nó mới thôi. It's like that, you know. C. All forms of radioactive decay release gamma rays. Tất cả mọi dạng phân rã phóng xạ đều thải ra cái tia gamma. Not all, right? Không phải tất cả đâu, so not all. C is not good. D. All form of radioactive decay release X-ray. Tất cả mọi hình của phân rã phóng xạ đều phát ra tia X. No, it's not really. E. An atom's nuclear charge is unchanged after it undergoes alpha decay. What is alpha decay? Alpha decay means helium 42, right? Nó tách ra helium 24 thôi, 42 nên nó là alpha decay. So beta decay is basically what? Beta decay is either losing electrons, electron âm hoặc electron dương nha. Beta decay is either electron positive or electron negative. Yep, losing that. Okay. The question asks the nuclear charge. So it means they ask for the proton, right? Cái câu này nó nói là cái điện tích của cái hạt nhân nguyên tử, tức là điện tích hạt nhân nguyên tử nó nói về gì? Cái proton bên trong, số lượng proton. Tại vì hạt nhân có mỗi mình proton nó sinh ra điện tích à. In a nucleus, only the protons produce a charge. So, does the number of the protons changes after you lose this one? Yes, it does. It does change. Nó có thay đổi chứ, đương nhiên có thay đổi. Because like for example, let's just say that X
Like for example, this one. You can see clearly that the atomic number is changing, which means that the number of proton changes, right? So it means the nuclear charge actually changed too. Mình thấy rõ ràng ở đây là cái số nguyên tử atomic number nó thay đổi, chứng tỏ là lượng proton nó bị mất đi, tức là cái charge trong nuclear của nó có thay đổi nha, chứ phải unchanged đâu. So it does change. So E is wrong. So which one is correct then? B, right? Can you check? B, right? Good. Okay, it's B. Question 551. Nhưng mà câu đổi số đúng thiệt. It was like the question that makes you change like units like this. It's just 551. A circuit contains 3 identical resistors of unknown resistance connected in series with a 15-volt battery. The power output of a circuit is 60 watt. You have to calculate the overall resistance of the circuit when 2 further identical resistors are added to it. Bây giờ một cái mạch điện đi, nó chứa 3 cái điện trở giống như chang nhau, identical means they're the same. 3 điện trở giống như chang nhau mà không biết điện trở, unknown resistance, được kết nối theo sau chuỗi, tức là nó mang tính trực tiếp, mang tính tiếp diễn, mạch nối tiếp với một cái cục pin 15V. So 3 identical resistors connected to a battery. Ba cái này là ba cái điện trở bằng nhau nha. These three, the resistance is the same, but we just don't know what the number is yet. Okay? Connected in series with a 15-volt battery. The power output of the circuit is 60 watt. Công suất mà được tạo ra của nguyên cái mạch này là 60 watt. For the whole circuit is 60 watt. You have to calculate the overall resistance of the circuit when 2 further identical resistors are added to it. Mình phải tính cái điện trở nhìn chung của cái đoạn này khi mà 2 cái điện trở giống y chang nhau khác nữa được thêm vào. So basically, so when you add R4 and R5, of course this has the same resistance as this one, but you have to calculate the new resistance of the whole circuit. Lúc đầu cái chuyện này thôi, nhưng mà lúc sau nó thêm 2 cái điện trở này vô thì cái điện trở nguyên các bạn đã thay đổi hết. Thì mình phải tính cái điện trở mới của nguyên cái đoạn này. You calculate the overall resistance when these two are added, okay? Okay, so how do you do this one now? It's actually quite easy. Yes, you can calculate the I equal to P divided by V, so 60 watt divided by 15 volt, you get 4 ampere. But remember, this is a series, so the I is not the same, okay? Cái cường độ dòng điện nó không có y chang nhau đâu. It's a series circuit, so I is the same for all of these, right?
Ok, mạch nối tiếp cho nên là cái I nó sẽ y chang nhau cho tất cả cái này nha. Ok. Sorry, just like stuck. Like physics just. So I'm a bit, you know, over the edge. It just. I'm sure my students are saying yeah, so. Yeah, just bear with us, like 2 more minutes. How do you know? We are installing new rooms. Have you heard of it? What's that? So basically, like, we are having 2 more rooms over there, and this is one separate room here. So it's gonna be Perfect. Yeah, it's gonna be much I can't better. wait. Yeah. Okay. Okay, sorry. Yeah. Just I know. okay. I know. We all wait for it. You know. Okay, okay. Wait for it. Okay, so we have the I already, okay? So R1 is actually what? Sorry? Nhưng mà cái V nó không giống nhau nha. Để mà nó tính được điện trở nha. The V is not the same in series circuit, so you cannot use I to calculate the R1 for each, you know? So what's the deal here? So you have to calculate the R when there are 2, when there are 3 resistors, right? So it's gonna be V divided by I, so it's gonna be 15 volt divided by 4 ampere. 4 amp. And 375 không ta? No, it's about 4 something. It's 3.75 ohm. Okay, and then you have the biggest R, okay? And then remember this is a series, so R1 equal to R2 equal to R3 equal to R divided by 3, right? So it's gonna be $1.25, right? Isn't it? Series, remember series. So these 3 are already equal to each other, okay? But the total resistance has to divide by 3 to find each of them. Cái điện trở chung nó phải chia 3 nó mới ra được từng cái. So each of them is 1.25, isn't it? Now, when we have 5 resistors, the R is gonna be 5 times 1.25, right? So it's gonna be 625, right? 625. Okay, is it D? It is D. Okay, 552. A 5,000 kilogram tractor's engine uses 1 liter of fuel to move 0.1 kilometer. 1 milliliter of fuel contains 20,000 kilojoules of energy. You have to calculate the engine's efficiency. Giờ đừng đến dùng hiệu suất nữa. Takes G equal to 10 meter per second square. So what do we have? $5,000 kilogram engine uses 1 liter fuel to move okay, let's move like 100 meter, okay? I don't want to use like non-SI units. Họ muốn xài mấy cái đơn vị không phải SI mất công nữa. Okay.
But then 1 milliliter, so it's zero, basically 0.001 liter of fuel contains 20, okay, so 20,000 joule of energy. Joule. Need to calculate energy efficiency. Okay, why do I do this one? Why do I write it separately? There's a reason why. Because what is efficiency? Efficiency equal to how much you actually use compared to the total amount of energy being made. Mình dùng bao nhiêu trong tổng số cái lượng năng lượng tôi tạo ra. Okay, let's just calculate that, okay? Now, you have D, you have 1 liter of fuel. Okay, let's just convert these two, okay? So if 0.01 liter fuel, so 1 liter contains 20 million joule, right? It has to be the same, like, you know, units. So joules is the energy. So if it moves 100 meters, so it means that work done is F times D. It's actually M. Okay, let's take G equal to 10, right? MGD, right? So it's 5,000 kilograms. G is 10, 100 meter. Okay, so joule. Can you see the difference between these two numbers? Rõ ràng nó cách nhau bao nhiêu? So 1 liter of fuel produces 20 million joules, right? But the engine burned 1 liter of fuel only to move 100 meters, which is like the work done is only 5 million joules. So it means the efficiency is 25%, right? Tại có 1/4 của số này thôi. It's only 1/4 this one, so 25%, right? It's a very inefficient machine. Một cỗ máy không hiệu quả lắm đâu, 25%. You kidding me? More information needed. Oh yeah, because you need the acceleration A. You cannot use the G. You cannot just simply use the G as acceleration in this case. Why? Because the car actually move forward. You need the A, right? Because the G has nothing to do with the movement of the truck. Cái gia tốc nó không có gì liên quan đến cái gia tốc trọng trường, G không có gì liên quan đến cái chuyển động của xe này luôn á, cho nên nó không dùng nó được. G here has nothing to do with the movement of the truck, so you need the A. So you need further information, isn't it? Oh, I was wrong. Okay, so more information needed. Okay, it's fine. At least you learn from your mistakes, you know. 553. Which of following statement is correct? Những câu nào sau đây là đúng? Number 1. Electromagnetic induction occurs when a wire moves relative to a magnet. Những câu này sau đây là đúng nè. Cái sự induction là cái sự mà nó ở gần gần nhau, tự nhiên nó bị ảnh hưởng đến nhau. So as long as it's near to each other, it's get affected. That's what induction is. Okay.
Electromagnetic induction occurs when a wire moves relative to a magnet. Hiện tượng cảm ứng điện từ. Electromagnetic induction. Hiện tượng cảm ứng điện từ diễn ra khi một cái sợi dây nó di chuyển. Nếu mà so sánh nó với là một cái nam châm, nếu một cái sợi dây nó di chuyển cái nam châm thì có cảm ứng điện từ không? Có. Yes, there is an induction. Number one is correct. Number two, electromagnetic induction occurs when a magnetic field changes. Khi mà một cái từ trường magnetic field nó thay đổi thì hiện tượng cảm ứng điện từ diễn ra không? Maybe you don't know. Okay, electronic induction nó chỉ tạo ra hiện tượng từ trường khi mà cái cuộn dây hoặc là cái nam châm nó di chuyển thôi. Only when the wire or the magnet move, then it creates electric induction. Okay. It doesn't really matter if the magnet becomes stronger or weaker, right? Or magnetic field changes or not. Nó không phải vấn đề nếu mà cái magnet nó mạnh hơn hay không. Cái cần là cái chuyển động. Cho nên là cái từ trường cái thay đổi nó cũng không thay đổi, nó cũng không tạo ra the induction. I don't think number 2 is correct. Number 3. An electrical current is generated when a coil rotates in a magnetic field. Một dòng điện được tạo ra khi mà một cuộn dây nó xoay trong một từ trường. Yes, it's correct. So it's 1, 3 or 1, 2, 3. Choose, please. Is it D or E? 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. A magnetic field changes. Tôi hiểu rồi. Changes ở đây không phải là chỉ cường độ đâu, nó còn có hướng nữa nha. Changes here doesn't mean like only like intensity of magnetic field. It also changes in the direction of the field as well. So when it moves differently, of course there is an induction, yeah. Okay, 1, 2, 3. 5, 5, 4. Which of the following statements are correct regarding parallel circuits? Cái nào sau đây, những câu nào sau đây là đúng liên quan đến cái mạch song song nè. Number 1, the current flowing through a branch is dependent on the branch resistance. Cái dòng điện chạy thông qua một cái mạch thì nó phụ thuộc vào cái điện trở của cái mạch đó. Thì nó là mạch song song. We talk about parallel circuit, okay? Let's look at parallel circuit over there. Yes. Does the current flowing through the branch dependent on the branch resistance? Cái dòng điện chạy qua từng cái mạch này nó phụ thuộc vào cái điện trở từng mạch không? Có. Tại vì sao? Nếu mà cái khả năng cản trở dòng điện của mạch nó lớn thì cái dòng điện nó trôi qua sẽ không có được nhiều, right? Of course, because when the branch resists the flow too much, of course the current flowing through is going to be small and vice versa. So number 1 is correct. Số 1 đúng nha. Số 2, the total current into the branches is equal to the total current out of the branches. Tổng của cái cường độ dòng điện đi vào những cái mạch thì bằng với lại tổng của cái cường độ dòng điện đi ra khỏi cái mạch. So the I going through here, is it the same I going out? Is the I going in equal to the I going out?
Think again. Nó vẫn là cùng một cái dòng electron chạy qua thôi. It's still the same current of electron flowing through, right? So in and out it must be the same, isn't it? So current out of branches. So number 2 is correct. Number 3, an ammeter. You know what an ammeter is? Am kế. We have like the word ammeter. It's written like this. And we have voltmeter. It's like this. Okay. An ammeter will always give the same reading regardless of its location in the circuit. Một cái am kế nó sẽ luôn luôn cho cùng một cái kết quả đọc được, bất chấp cái vị trí của nó nằm ở đâu trong mạch. Of course not, because if you put an ammeter here, it will only calculate the intensity of branch B, right? But if you put here, it calculates the whole thing. So number 3, it's wrong. Em đặt đây nó sẽ đo được đường dòng điện của cái branch B không ạ? Đặt đây nó đo được cả cái đống này luôn. So it doesn't give the same reading, okay? So number 3 is wrong. So what's your answer? 1 and 2. Can you check please? It's D, very good. 1 and 2. Câu B đúng rồi. Question 555. Which of the following statements regarding series circuits are true? Những câu nào sau đây liên quan đến cái mạch nối tiếp là đúng series circuit? Number 1. The overall resistance of a circuit is given by the sum of all resistors in the circuit. Tổng điện trở của một cái mạch này thì được cho bởi cái tổng của tất cả các trở nhỏ hơn trong cái mạch đó. Đúng, tại vì đây là mạch nối tiếp. It's a series, so number 1 is correct. Number 2. Electrical current moves from the positive terminal to the negative terminal. Cái dòng điện nó di chuyển từ cái hướng chiều dương đi đến chiều âm. Chính xác. It's actually correct. Even though electrons have to move from the negative to the positive terminal, but according to convention, electrical current moves from the positive to negative terminal. Mặc dù là cái dòng electron á, nó di chuyển là phải từ cái cực âm đến cực dương đúng không? Nhưng theo quy ước của mọi người đều chấp nhận dòng điện nó sẽ di chuyển từ cái chiều dương sang chiều âm mới đúng. Quy ước thôi. So number 2 is actually correct. Number 3. Electrons move from the positive terminal to the negative terminal. Electron chuyển từ cực dương sang cực âm. Is it true? No, it's not true, right? Must be from negative to the positive terminal. Như thầy đã nói hồi nãy. Like I said before. So number 3 is not. What's your answer? Okay, is it D? Can you check? It's D, very good. What? What's the problem? Are you tired? I'm so tired. Oh, you're so tired. I see. We can stop here if you want to. Yes. Can we stop here? Okay. Yes, we can stop here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi
Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.